Địa Tạng Vương Bồ Tát, người dẫn đường trong bóng tối. Xin chào các bạn thính giả thân mến, những người đang mở lòng để lắng nghe và khám phá những giá trị sâu sắc của tâm linh. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bước vào một hành trình đặc biệt, nơi ánh sáng từ bi và lòng kiên trì vượt qua bóng tối. Nhân vật trung tâm của câu chuyện là Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, một biểu tượng vĩ đại trong Phật giáo, người được tôn kính như ngọn đèn soi đường cho những linh hồn lạc lối. Với cây tích trượng phá tan cửa ngục và viên ngọc như ý tỏa sáng trong đêm đen, Ngài không chỉ là một vị Bồ Tát, mà còn là nguồn cảm hứng mạnh mẽ cho hàng triệu người trên khắp thế giới. Tại sao Ngài được gọi là Đại Nguyện? Vì sao Ngài chọn con đường gian khó, bước vào những cõi tăm tối nhất để cứu độ chúng sinh? Hành trình này không chỉ là câu chuyện về một vị Bồ Tát, mà còn là bài học về lòng từ bi, sự hy sinh và ý chí kiên định. Hãy cùng tôi khám phá câu chuyện truyền cảm hứng này, được kể một cách gần gũi, dễ hiểu và đậm chất Phật giáo. Dù bạn là một Phật tử hay chỉ đơn giản là người yêu thích những câu chuyện ý nghĩa, tôi tin rằng hành trình này sẽ chạm đến trái tim bạn. Phần 1. Địa Tạng Vương Bồ Tát, nguồn gốc và ý nghĩa danh hiệu Đại Nguyện. Địa Tạng Vương Bồ Tát mang danh hiệu Đại Nguyện vì lời thề vĩ đại được ghi trong kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện. Nếu địa ngục chưa trống, tôi thề không thành Phật. Khi tất cả chúng sinh được cứu độ, tôi mới chứng quả Phật. Đây không chỉ là một lời hứa, mà là một cam kết tâm linh sâu sắc, thể hiện lòng từ bi vô lượng và sự hy sinh không giới hạn. Ngài chọn ở lại trong vòng luân hồi, từ chối thành Phật để dành trọn kiếp sống cứu giúp những chúng sinh đang chịu khổ đau trong địa ngục, cõi ngạ quỷ hay bất kỳ nơi nào đau khổ ngự trị. Danh hiệu Địa Tạng Vương mang ý nghĩa sâu sắc, phản ánh vai trò và phẩm chất của Ngài. Địa, đất tượng trưng cho sự vững chãi, bao dung, như mặt đất nuôi dưỡng và nâng đỡ muôn loài. Đất không phân biệt, không từ chối bất kỳ ai, dù là người thiện hay kẻ ác. Tạng, kho tàng, ám chỉ trí tuệ vô biên, lòng từ bi sâu sắc và công đức vô lượng của Ngài, như một kho báu ẩn sâu trong lòng đất, sẵn sàng được khai phá để cứu rỗi chúng sinh. Vương, vua thể hiện quyền năng tâm linh, vai trò dẫn dắt và bảo hộ của Ngài, như một vị vua từ bi, không cai trị bằng sức mạnh mà bằng tình thương và sự hướng dẫn. Trong truyền thống Phật giáo, Địa Tạng Vương Bồ Tát được biết đến như người bảo vệ những linh hồn trong địa ngục. Những chúng sinh trong cõi ngạ quỷ, trẻ em, thai nhi chưa sinh và cả những người đang đau khổ vì mất đi người thân. Ngài là biểu tượng của hy vọng, ánh sáng trong bóng tối và lòng từ bi không điều kiện. Lời nguyện đại nguyện của Ngài xuất phát từ những kiếp sống xa xưa, khi Ngài chứng kiến nỗi khổ đau của chúng sinh. Một trong những câu chuyện nổi bật nhất là kiếp sống của Ngài dưới hình dạng Quang Mục, một cô gái hiếu thảo. Khi mẹ của Quang Mục qua đời và bị đẩy xuống địa ngục vì những nghiệp xấu, Quang Mục đã cúng dường, cầu nguyện và thực hành công đức không ngừng nghỉ để hồi hướng cho mẹ. Nhờ lòng thành kính và trái tim từ bi, mẹ của cô được giải thoát khỏi khổ đau. Chứng kiến cảnh tượng đau lòng của vô số linh hồn khác trong địa ngục, Quang Mục phát nguyện rằng sẽ cứu độ tất cả chúng sinh khỏi những cõi khổ, đặt nền móng cho danh hiệu Đại Nguyện. Lời nguyện này không chỉ là một cam kết cá nhân, mà còn là lời nhắc nhở cho chúng ta về sức mạnh của lòng từ bi và ý chí kiên định. Trong văn hóa Phật giáo Đông Á, đặc biệt ở Việt Nam, Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc, Địa Tạng Vương Bồ Tát được kính trọng sâu sắc. Ngài thường được thờ trong các ngôi chùa với hình ảnh ngồi thiền định, tay cầm tích trượng và ngọc như ý, khuôn mặt hiền từ nhưng kiên định, như biểu tượng của sự an ủi và bảo vệ. Phần 2. Câu chuyện tiền thân của Địa Tạng Vương Bồ Tát. Để hiểu sâu hơn về Địa Tạng Vương Bồ Tát, chúng ta cần nhìn vào những kiếp sống tiền thân của Ngài, nơi Ngài đã thể hiện lòng từ bi và sự hy sinh qua nhiều hình dạng khác nhau. Những câu chuyện này không chỉ là truyền thuyết, mà còn là bài học sống động về cách chúng ta có thể noi gương Ngài trong cuộc sống hàng ngày.
Câu chuyện về Quang Mục. Trong một kiếp sống, Địa Tạng Vương Bồ Tát hóa thân thành Quang Mục, một cô gái trẻ sống trong một gia đình bình thường. Mẹ của Quang Mục, vì những hành động thiếu thiện lành trong cuộc sống, đã bị đẩy xuống địa ngục sau khi qua đời. Đau đớn trước số phận của mẹ, Quang Mục không ngừng cúng dường, thực hành thiền định và cầu nguyện để hồi hướng công đức cho mẹ. Cô đến các ngôi chùa, dâng hoa, thắp hương và thực hiện những hành động thiện lành với trái tim chân thành. Nhờ sự kiên trì và lòng hiếu thảo, Quang Mục đã giúp mẹ thoát khỏi địa ngục. Tuy nhiên, khi chứng kiến vô số chúng sinh khác vẫn đang chịu khổ đau trong những cõi tăm tối, cô phát lời nguyện vĩ đại: tôi nguyện cứu độ tất cả chúng sinh trong các cõi khổ, dù phải trải qua vô số kiếp sống. Lời nguyện này đã trở thành nền tảng cho danh hiệu đại nguyện của Địa Tạng Vương Bồ Tát. Câu chuyện về Vương tử Thiết Luân. Trong một kiếp sống khác, Ngài là Thiết Luân, một vị vương tử sống trong cung điện tráng lệ. Dù có tất cả quyền lực, giàu sang và sự tôn kính, Thiết Luân nhận ra rằng những thứ này không mang lại ý nghĩa thực sự. Chứng kiến nỗi khổ của dân chúng, từ những người nghèo khó đến những linh hồn lạc lối trong cõi âm, Thiết Luân quyết định từ bỏ ngai vàng để dấn thân vào con đường cứu độ. Ngài đi khắp nơi, giúp đỡ người nghèo, an ủi những người đau khổ và hướng dẫn họ đến con đường thiện lành. Câu chuyện về Thiết Luân cho thấy Địa Tạng Vương Bồ Tát không phải là một hình tượng xa vời, mà là hiện thân của lòng từ bi và ý chí mạnh mẽ. Ngài là minh chứng rằng bất kỳ ai, dù ở vị trí nào trong xã hội, cũng có thể chọn con đường sống vì người khác. Ý nghĩa của các câu chuyện tiền thân. Những kiếp sống này cho thấy Địa Tạng Vương Bồ Tát không chỉ là một vị Bồ Tát siêu phàm, mà còn là một con người với trái tim biết yêu thương và ý chí kiên định. Từ Quang Mục đến Thiết Luân, Ngài đã trải qua những thử thách mà chúng ta có thể đồng cảm: mất mát, đau khổ và mong muốn mang lại điều tốt đẹp hơn cho thế giới. Những câu chuyện này truyền cảm hứng để chúng ta nhìn vào cuộc sống của chính mình, tự hỏi tôi có thể làm gì để mang lại ánh sáng cho người khác, ngay cả trong những lúc khó khăn nhất. Phần 3. Hạnh nguyện của Địa Tạng Vương Bồ Tát. Hạnh nguyện của Địa Tạng Vương Bồ Tát là kim chỉ nam cho những ai muốn sống một cuộc đời ý nghĩa. Những lời nguyện của Ngài không chỉ là cam kết cá nhân, mà còn là lời kêu gọi cho tất cả chúng ta. Dưới đây là 4 khía cạnh chính của hạnh nguyện. Cứu độ chúng sinh trong địa ngục. Với cây tích trượng trong tay, Ngài phá tan cửa ngục, mở đường cho những linh hồn bị giam cầm trong khổ đau. Viên ngọc như ý của Ngài tỏa sáng, soi đường cho những linh hồn lạc lối tìm về con đường thiện lành. Hình ảnh này nhắc nhở chúng ta rằng, dù trong hoàn cảnh tăm tối nhất, vẫn luôn có hy vọng. Bảo vệ trẻ em và thai nhi. Địa Tạng Vương Bồ Tát đặc biệt được kính trọng như người bảo vệ những linh hồn non nớt, bao gồm trẻ em và thai nhi chưa sinh. Ngài che chở cho họ, giúp họ siêu thoát và tìm được bình an. Trong văn hóa Việt Nam, nhiều gia đình cầu nguyện Ngài để an ủi những linh hồn nhỏ bé, mang lại sự thanh thản cho cả người ở lại. Hướng dẫn người mất và gia đình. Ngài không chỉ dẫn dắt linh hồn người đã khuất, mà còn mang lại sự an ủi cho những người còn sống. Trong những nghi thức tang lễ Phật giáo, hình ảnh Địa Tạng Vương Bồ Tát thường xuất hiện như biểu tượng của sự bảo hộ và hướng dẫn, giúp gia đình vượt qua mất mát. Truyền cảm hứng từ bi. Hạnh nguyện của Ngài là lời nhắc nhở rằng mỗi người đều có thể trở thành một ngọn đèn trong bóng tối. Không cần phải làm những điều vĩ đại, đôi khi chỉ một hành động nhỏ, một lời nói tử tế, một cử chỉ quan tâm cũng đủ để thay đổi cuộc sống của người khác. Lời nguyện địa ngục chưa trống, tôi không thành Phật là cốt lõi của hạnh nguyện, thể hiện sự hy sinh vô điều kiện và lòng từ bi sâu sắc. Đây là lý do vì sao Địa Tạng Vương Bồ Tát được kính trọng không chỉ trong Phật giáo, mà còn trong lòng những người tìm kiếm ý nghĩa cuộc sống. Phần 4. Địa Tạng Vương Bồ Tát trong văn hóa và đời sống hiện đại. Trong văn hóa Phật giáo Đông Á, Địa Tạng Vương Bồ Tát chiếm một vị trí đặc biệt. Hình ảnh Ngài thường được thấy trong các ngôi chùa,
với dáng vẻ hiền từ, tay cầm tích trượng và ngọc như ý, đôi khi đội mũ tỳ lư, biểu tượng của sự khiêm nhường và bảo hộ. Ở Việt Nam, Ngài được thờ cúng rộng rãi, đặc biệt trong các nghi thức cầu siêu và lễ Vu Lan báo hiếu. Ngày vía Địa Tạng, thường vào ngày 30 tháng 7 âm lịch, là dịp để mọi người cầu nguyện cho những linh hồn đã khuất và thực hành lòng từ bi. Trong xã hội hiện đại, khi áp lực cuộc sống ngày càng lớn, hình ảnh Địa Tạng Vương Bồ Tát mang một ý nghĩa đặc biệt. Chúng ta sống trong một thế giới đầy bất an, từ những mất mát cá nhân đến những khủng hoảng xã hội. Ngài nhắc nhở chúng ta rằng, ngay cả trong bóng tối, ánh sáng từ bi vẫn có thể tỏa sáng. Một hành động nhỏ, như lắng nghe một người đang đau khổ, giúp đỡ một người lạ, hay đơn giản là mỉm cười, có thể là ngọn đèn soi sáng cho người khác. Địa Tạng Vương Bồ Tát cũng dạy chúng ta về sự kiên nhẫn và lòng trắc ẩn với chính mình. Trong những lúc chúng ta cảm thấy lạc lối, Ngài là biểu tượng của hy vọng, nhắc nhở rằng chúng ta không bao giờ đơn độc. Ngài khuyến khích chúng ta tìm kiếm ý nghĩa trong khó khăn, biến những thử thách thành cơ hội để trưởng thành và giúp đỡ người khác. Trong bối cảnh hiện đại, Địa Tạng Vương Bồ Tát còn truyền cảm hứng cho các hoạt động từ thiện và xã hội. Nhiều tổ chức Phật giáo và cá nhân đã lấy tinh thần của Ngài làm động lực để hỗ trợ những người yếu thế, từ trẻ em mồ côi đến những người gặp khó khăn trong cuộc sống. Tinh thần này đặc biệt phù hợp trong thời đại mà sự kết nối và lòng từ bi đang trở thành liều thuốc chữa lành cho xã hội. Phần 5. Bài học từ Địa Tạng Vương Bồ Tát. Hành trình của Địa Tạng Vương Bồ Tát mang đến cho chúng ta nhiều bài học quý giá, có thể áp dụng trong cuộc sống hàng ngày. Lòng từ bi là sức mạnh lớn nhất. Từ bi không chỉ là cảm xúc, mà là hành động. Một trái tim rộng mở có thể thay đổi cuộc sống của cả người cho và người nhận. Kiên trì vượt qua khó khăn, dù con đường gian nan. Hãy giữ niềm tin và tiếp tục tiến bước, như cách Ngài không ngừng cứu độ chúng sinh qua vô số kiếp sống. Hiếu thảo và biết ơn, trân trọng cha mẹ, gia đình và những người đã cho ta cuộc sống. Lòng hiếu thảo của Quang Mục là bài học cho tất cả chúng ta. Tìm ý nghĩa trong khổ đau, khó khăn không phải là kết thúc, mà là cơ hội để trưởng thành và mang lại giá trị cho thế giới. Sức mạnh của hành động nhỏ không cần phải làm những điều vĩ đại. Một nụ cười, một lời nói tử tế, hay một hành động giúp đỡ có thể tạo nên sự khác biệt lớn. Những bài học này không chỉ dành cho Phật tử, mà dành cho bất kỳ ai muốn sống một cuộc đời ý nghĩa hơn. Địa Tạng Vương Bồ Tát dạy chúng ta rằng mỗi người đều có khả năng trở thành ngọn đèn, dù nhỏ bé, trong bóng tối của thế gian. Phần 6. Lời kêu gọi hành động. Thính giả thân mến, câu chuyện về đại nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát không chỉ là hành trình của một vị Bồ Tát, mà còn là lời mời gọi để chúng ta sống tốt hơn, ý nghĩa hơn. Hãy dành một khoảnh khắc để lắng lòng, nghĩ về một hành động thiện lành bạn có thể thực hiện ngay hôm nay. Đó có thể là giúp đỡ một người lạ, lắng nghe một người bạn đang cần an ủi, hay đơn giản là gửi một lời chúc tốt đẹp đến ai đó. Như Địa Tạng Vương Bồ Tát, chúng ta không cần phải làm những điều vĩ đại để tạo nên sự thay đổi. Một ngọn đèn nhỏ cũng đủ để soi sáng một góc tối. Hãy để tinh thần từ bi và kiên trì của Ngài truyền cảm hứng cho bạn, để bạn trở thành ánh sáng trong cuộc sống của chính mình và những người xung quanh. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng tôi trong tập này. Nếu câu chuyện về Địa Tạng Vương Bồ Tát chạm đến trái tim bạn, hãy chia sẻ nó với những người thân yêu để lan tỏa tinh thần từ bi và hy vọng. Hẹn gặp lại các bạn trong những tập podcast tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục khám phá những câu chuyện ý nghĩa và sâu sắc. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát.